Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh cam nhân mặn nè, hay là bánh rán. Vừa ngon vừa dễ và mình có pha thêm vào trong bột cho nên là cái lớp bột của mình nó xốp và nó giòn. Trong thì xốp xốp mềm mềm dẻo dẻo, ngon lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh cam ngon này cho cả nhà thưởng thức nha. Ở đây mình có dụng củ khoai tây khoảng chừng 200g các bạn gọt vỏ rồi cái mình luộc cho nó chín, hoặc là mình hấp cho nó chín mềm cũng được nữa. Khoai tây hoặc là khoai lang đều được luôn. Vớt lên thì các bạn cho ra cái thau nè, rồi cái mình sẽ tán cho nó mịn ra. Lúc khoai còn nóng mình tán nó nhanh lắm, tán chút xíu là nó mịn nè. Khoai mình đã làm xong, nó dẻo mịn. Tiếp theo là mình dùng chén bột nếp 150g, loại nào cũng được. Bên đây là 50g bột mì đa dụng, 3 muỗng canh đường, thêm chút xíu muối nữa. Rồi sẽ pha bột ha. Cho hết lần lượt 2 loại bột vô trong thau. Cho muối vô luôn nè. Có đường thì cái bánh nó sẽ không có bị nổ khi chiên và cái vỏ bánh nó vàng đẹp. Các bạn sẽ trộn đều lên. Trong lúc khoai tây của mình còn ấm nóng mình trộn vô thì bột nó sẽ không có bị chảy. Cái nước luộc khoai tây mình nấu lên cho nó nóng rồi mình cho vào trong này khoảng 200ml. Các bạn cũng trộn đều lên. Thì cái lượng nước này có thể thay đổi ha, tùy theo cái khoai tây này các bạn vớt lên nó ướt hay là nó khô nữa. Cứ trộn đều. Rồi cái mình nhồi cho nó thật là mịn lại. Nếu có khô thì mình cho thêm chút nước nóng. Còn nếu mà nó lỡ hơi nhão thì các bạn cho thêm chút xíu bột mì nữa cũng được ha. Nhồi nó phải khô ráo vậy nè, nó không có quá nhão. Rồi đậy kín mình để đây chút xíu. Phần nhân thì mình có 150g thịt nạc. Mình dùng cái loại nạc dăm cho nó có mỡ nạc nạc vậy nó mới ngon. Bên đây thì mình có chút xíu cà rốt ha. Củ sắn nè, không có cần phải dùng nhiều ít Nấm mèo mình ngâm nước cho nó nở mềm trước. Củ hành tây cho nó thơm phần nhân. Bên đây thì mình có một ít ngò rí và vài cái cọng hành lá nữa. Bây giờ sẽ xắt củ sắn ra, các bạn sẽ xắt cho nó lát mỏng mỏng ra. Xong rồi cái mình băm sợi sợi lại. Mình sẽ xắt hạt lựu ha, cho nó nhuyễn nhuyễn đều đều vậy đó. Cà rốt mình cũng làm tương tự luôn, các bạn cũng xắt lát thật là mỏng. Tiếp theo là mình sẽ xắt sợi lại. Rồi cái mình cũng băm hạt lựu giống y hệt như cái phần củ sắn luôn. Để cho phần nhân nó đều thì mình xào nó nhanh chín. Nấm mèo cũng làm tương tự, xắt sợi. Nấm mèo này thì cho vào nhân nó giòn giòn, ăn nó ngon. Rồi mình cũng băm xong rồi cái mình để qua một bên. Hành tây thì mình dùng ở đây một gốc tư thôi cắt nhỏ nhỏ ra. Phần nhân mình chuẩn bị trước vậy nè, xong cái mình đi xào nhân. Hành lá và ngò rí cắt nhỏ nhỏ. Rồi bây giờ bắt đầu đi xào nhân ha. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình xào cái phần hành tây. Xào cái phần hành tây cho nó dậy mùi thơm lên. Sau đó thì mình cho thịt vô. Thịt này thì mình cắt ra nhỏ nhỏ, không có cần phải băm đâu. Tại vì mình xào nhân nhìn nó ngon hơn. Phần thịt đã săn thơm thì các bạn cho tiếp củ sắn và củ cà rốt vô mình xào cùng luôn ha. Để lửa lớn để cho nhân nó không có bị ra nước. Cho tiếp nấm mèo vô xào luôn nè. Xào sơ qua. Rồi cái mình nêm nếm gia vị vô. Mình cho vào trong này muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh dầu hào. Xóc đều lên cho gia vị nó thấm vô trong nhân, vẫn để lửa lớn để cho nhân không có ra nước. Quan trọng nhất là nhân không ra nước thì cái bánh không có bị nổ. Tiếp theo là hành lá và ngò, dằn thêm chút tiêu xay nữa cho nó thơm phần nhân ha. Phần nhân của mình vậy là được rồi. Mình để cho nó nguội. Ở đây là mình cho nó qua cái rây nè, để nó rớt cái phần nước xuống hết. Thoa lên trên cái mặt phẳng một ít bột nếp hoặc là bột mì cũng được.
Mình cũng cho vào trong bột chút xíu bột nếp nữa ha, để cho cái khối bột của mình nó khô á, nó càng khô là càng ngon. Các bạn không có sợ nó bị cứng, tại vì ở trong bột mình đã pha thêm cái khoai tây rồi đó. Dàn cho nó mỏng ra rồi cái múc nhân vô. Cái lượng bột á nó sẽ gấp đôi hoặc là gấp 3 cái lượng nhân. Mình sẽ túm đều nó lại, không có cho nó ló nhân ra bên ngoài nha. Cái cách làm này á là nhân phải khô ráo nè, không có bị ra nước. Rồi mình đè xuống nè, để cho không khí ở bên trong á nó lọt ra bên ngoài hết. Thì khi mình chiên nó không có bị nổ. Các bạn đè nén nó vô vậy nè. Tự động á, cái hơi ở bên trong á nó sẽ xì ra ngoài. Rồi cái đè dẹp dẹp xuống để tạo cái hình tròn cho bánh. Tiếp theo mình làm một cái nữa, cái bánh hình dài theo cái kiểu bánh rán á. Cũng đè cho nó dẹp dẹp ra ha. Và nhớ cái lượng bột nó phải nhiều, nó bao phủ lượng nhân. Chứ đừng có cho nhân nhiều quá, cho nhân nhiều quá một chút nữa mình chiên á, cái phần nhân á nó sẽ bị xì ra bên ngoài, là cái bánh á đương nhiên nó sẽ bị nổ liền á. Mình cũng vo cho nó dài dài ra. Cái tạo hình thì tùy thích à. Tổng cộng mình làm á được 12 cái bánh, 6 cái bánh tròn và 6 cái bánh dài với cái lượng bột vậy. Và phần nhân á thì nó còn dư lại chút xíu á. Rồi bây giờ đi chiên. Cho cái dầu vô trong chảo ha. Các bạn để lửa thấp thôi. Dầu của mình vừa nóng sôi tim thì mình sẽ thả bột vô. Đừng có cho nó sôi nhiều quá. Sôi nhiều quá chút á, cái vỏ bên ngoài nó sẽ phình ra. Các bạn thả vô hết luôn ha. Lúc đầu á, thì mình nhớ ha, mình gấp cái bánh này lên nè, mình trở cái mặt nó hơi dính chút xíu, nhưng mà các bạn phải trở nó nhẹ nhẹ tay, không thôi là nó bị nổ á, nó nổ phình ra luôn á. Là lúc này bắt đầu nó nở rồi nè, các bạn vẫn trở đều tay nha, và để lửa thiệt là nhỏ luôn, mức thấp nhất luôn á. Nếu mà các bạn để lửa cao á, phần bột nếp nó sẽ bị nở. Giống như là mình làm bánh hấp vậy đó, hấp lửa cao á là bột nếp nó bị nở. Mình cứ trở đều tay cho nó vàng lên nè. Mình trở bánh chút xíu thì bắt đầu mình thấy á, cái màu bánh nó hơi vàng nhẹ nhẹ nè. Để ở mức lửa thấp nhất để cho bánh của mình nó không có bị nổ và không có bị xì cái phần nhân. Vẫn trở đều tay vậy nè, mà nhớ trở nhẹ nhẹ nha, không thôi nó bị bể bánh á. Mình chiên thêm một chút nữa bắt đầu nó vàng lên. Lúc này á, các bạn sẽ gấp đũa vô, mình thấy cái vỏ bánh nó sẽ cứng lên. Thì mình tăng lửa ha, để cho nó vàng bánh. Còn cái vỏ bánh nó còn hơi mềm á, thì các bạn vẫn chiên lửa nhỏ nhỏ. Đó, nó cứng rồi nè. Nó giòn rụm ở bên ngoài rồi đó. Thì lúc này á, mình để lửa thiệt là to nha. Bánh của mình nó mới giòn. Nó vàng đều và nó giòn nhanh nữa. Nhìn hấp dẫn rồi đó. Không có bị nổ. Cái lớp vỏ ở bên ngoài á, nó sẽ hơi nứt nứt nhẹ nhẹ nhưng mà không có nổ. Rồi bánh vậy là được rồi nè. Mình thấy nó vàng đều rồi nè. Nhìn ngon quá ha. Nó hơi nứt nhẹ cái vỏ bánh, cái vỏ bột á, nhưng mà nó không có nổ. Cái nào cũng vậy luôn. Các bạn cứ chiên á, theo cái kiểu của mình đi. Bảo đảm luôn á, là thành công. Nhất định là phải để lửa thiệt là nhỏ ha. Rồi bây giờ sẽ vớt lên để cho nó ráo dầu. Xong rồi bánh đã làm xong thì mình cho nó ráo dầu, nó mới giòn lâu. Vậy là mình đã hoàn thành xong rồi đó. Cái món bánh cam nhân mặn hay là bánh rán nhân thịt, kiểu nào cũng đúng cái tên gọi của nó luôn. Bánh này thì các bạn có thể ăn không vậy nè. Hoặc là muốn ngon hơn thì mình kèm thêm rau cải rồi cái mình chấm với nước mắm. Đó, cái vỏ bột ở bên ngoài rất là giòn luôn á. Giòn ngon nè. Và nó có cái độ dẻo ở bên trong á. Cái nào cũng giòn hết trơn. Đây là cái bánh dài nè. Các bạn chiên nó càng vàng nhiều á là cái vỏ bột càng giòn ngon á. Phần nhân á thì và phần bột nó cũng đều nhau nữa. Ăn không vậy ngon lắm. Mình nêm vào trong nhân rất là vừa miệng luôn á. Nó ngọt ngọt mặn mặn. Cái lớp bột các bạn cho đường vô á, nó cũng đậm đà. Và khi mình chiên lên á, cái màu bánh nó cũng đẹp nữa.
Rất là dễ ha, chỉ vài cái bước đơn giản là mình đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.